Bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ tạo ra cái vòng loop để cho nó mạch nó chạy ha. Rồi trong vòng loop này các bạn bấm vào chuột phải ha, bấm vào chuột phải cho tôi và bấm Create Control. Rồi, cũng như cái bài tập số 2 để khởi tạo cho cái khối Linux hoạt động điều khiển Arduino thì chúng ta phải lấy cái chỗ marker hub ha, Linux và chúng ta sẽ lấy khối Open để đây ha. Rồi tiếp tục tôi sẽ lấy khối Close để đây. Rồi tại khối Open ha thì tôi sẽ kích chuột phải vào cái Serial port và tôi chọn là Create Control và chúng ta sẽ liên kết tới cái cổng Serial port Visa ha. Thì cổng Serial port này là chúng ta sẽ cắm con Arduino vào đó các bạn. Rồi tiếp theo thì bài tập trước chúng ta dùng cái lệnh là xuất cái ngõ ra cho Arduino điều khiển ngõ ra, đúng không? Thì bài này là chúng ta sẽ đọc cái tín hiệu ngõ vào. Thì như vậy chúng ta phải chuột phải vào Marker Hub, vào Linux, vào Peripheral và chúng ta chọn là Digital để mình đọc cái tín hiệu số vào ha. Và chúng ta chọn cái Read. Rồi trên cái Read này đầu tiên các bạn sẽ nối cái phần liên suột vào đây ha, vào đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu cái nguyên lý hoạt động của cái khối này ha. Thì cái khối này nó sẽ có hai cái chân mà chúng ta cần quan tâm. Đầu tiên cái chân mà chúng ta cần quan tâm là DI channel. DI channel có nghĩa là chữ Digital Input. Rồi bây giờ nếu mà chúng ta đấu phần cứng vừa rồi trong cái mạch vừa rồi đó là chân số 8 đúng không? Thì ta sẽ chọn ở đây là Cree Constant ha, là chân số 8, chúng ta đặt là số 8. Rồi cái chân còn lại tức là gì? Sau khi chúng ta đọc vào rồi đọc vào từ cái nút nhấn từ cái chân số 8 của Arduino đọc vào thì chúng ta phải lấy được cái giá trị đó để chúng ta đi xử lý. Thì cái giá trị đó là DI value, tức là cái giá trị chúng ta đưa vào trong cái phần mềm LabVIEW. Thì lúc này chúng ta sẽ đi làm cái việc gì đó, ví dụ như chúng ta điều khiển một con LED ở trong màn hình HDMI sáng, hoặc là chúng ta đi điều khiển một ngõ ra của Arduino sáng ha. Thì bây giờ tôi sẽ tạo ra một cái con LED ha, để cho gì? Để cho nó biểu thị trạng thái ngõ vào của nút nhấn ha. Rồi chúng tôi sẽ vào Silver Boolean và chúng tôi chọn cái LED. Rồi tôi đặt cái tên. Rồi bây giờ tôi chuột phải ha, tôi chọn đặc tính của LED, chuột phải vào Property. Rồi chúng tôi sẽ chọn cái giá trị của nó là Boolean, nghĩa là enable ha, enable. Rồi chúng tôi sẽ đặt tên cho nó là đèn ha, đèn. Và khi nó on lên thì màu xanh, mà khi nó tắt thì nó màu xám đen để cho chúng ta dễ quan sát ha. Rồi thì bây giờ khi chúng ta tạo ra nút nhấn này thì chúng ta phải nối tới cái ngõ vào của giá trị của input ha. Thì khi mà ta đọc cái giá trị vào là 0 hoặc 1 thì nó sẽ đưa ra để đi ra cái ngõ này là mức 0 mức 1. Thì lúc này nó sẽ gì? Nó sẽ hiển thị được kết quả mà nút nhấn mình đưa vào. Rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử điều khiển tác động cái nút nhấn từ phần cứng đưa vào, xem ở bên trong cái phần mềm LabVIEW cái đèn LED nó sẽ biểu thị trạng thái đúng hay không ha. Thì trong bài tập này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn lập trình đọc tín hiệu ngõ vào số của Arduino. Thì các bạn thấy là cái bài của chúng tôi là mong muốn là khi nhấn nút thì sẽ đưa một cái mức điện áp ở mức cao, tức là 5V vào cho Arduino. Thì lúc này nó sẽ nhận được cái tín hiệu là mức cao và tác động đi điều khiển ở bên trong phần mềm LabVIEW. Thì bây giờ đầu tiên là một cái nút nhấn của tôi là một đầu tôi sẽ nối vào cái nguồn 5V, đầu còn lại thì tôi sẽ nối vào cái chân số 8 của Arduino để là input. Lúc này thì khi tôi nhấn nút khi tôi nhấn nút xuống thì ta sẽ đưa cái điện áp 5V vào cho cái chân của Arduino. Thì lúc này nó sẽ hiểu được là chúng ta đã tác động. Tuy nhiên khi mà chúng ta chưa nhấn nút khi chúng ta không có nhấn nút thì nhảy nút ra đó, thì tại cái ngõ vào của Arduino này nè thì nó bị nhiễu, nó sẽ không hiểu là tại đây đang là ở mức điện áp bao nhiêu, là 0V hay là 5V hay là 3-4V. Do đó chúng ta phải khắc phục cái điều này bằng cách là gì? Bằng cách chúng ta sẽ nối một đầu của nút nhấn của chúng ta đó, tức là cái phía ngược lại của nguồn cấp 5V
thì chúng ta sẽ nối cái nguồn cái chân số 8 của Arduino xuống cái nguồn 0V. Thì khi ta chưa nhấn nút á, khi chúng ta chưa nhấn nút thì điện áp từ cái chân GND này sẽ đưa qua con điện trở và sẽ đưa vào cái chân số 8 của Arduino. Thì lúc này nó đang hiểu là gì? Là điện áp đây là 0V, tức là mức thấp. Đó, có nghĩa là chúng ta chưa nhấn nút ha. Thì cái nhiệm vụ của con điện trở đây á, tức là một cái tải để giảm cái dòng điện. Đó. Thì khi mà chúng ta nhấn nút á, thì điện áp từ cái nguồn 5V sẽ đổ về hai hướng ha, một hướng là về chỗ điện trở và một hướng về chân của Arduino. Tuy nhiên do cái tác dụng của điện trở là cản dòng điện ha, thì chúng ta thấy là gì? Khi mà dòng nước chúng ta chảy chỗ nào bị chặn thì nó sẽ đổ về cái chỗ nào mà thông. Như vậy thì lúc này do con điện trở ở đây nó cản lại thì cái dòng điện và cái điện áp, cái dòng điện nó sẽ đổ từ cái nguồn 5V và đưa vào chân Arduino. Đó, như vậy thì cái mạch này người ta gọi là mạch là pull down ha, có nghĩa là khi chưa nhấn nút thì sẽ kéo về không ha, khi chưa nhấn nút thì sẽ kéo điện áp về không tại chân Arduino. Thì để thuận tiện tôi sẽ sử dụng cái nguồn GND của Arduino để cung cấp để kéo cho cái chân số 8 của Arduino về mức 0 ha. Rồi chào mấy bạn, thì tôi sẽ chạy trước cái code lập trình này ha. Thì tương ứng cái code này á, chỉ đọc cái ngõ vào và hiển thị cái giá trị đèn led ở trong màn hình lab view thôi. Thì tương ứng cái code này thì tôi sẽ có cái phần cứng như vậy thôi ha. Rồi tôi sẽ mở phần mềm Program lên để tôi lấy cái camera của điện thoại tôi kết nối. Rồi, ở trên đây là cái camera của tôi. Ở đây là cái camera của tôi ha. Rồi, đây là một cái nút nhấn nha. Nút nhấn tôi sẽ nhấn vào thì các bạn sẽ thấy ở trên màn hình là cái đèn led nó sẽ sáng. Rồi bây giờ tôi sẽ nạp code cho nó. COM5 và tôi bấm Tool, Macro Hub, Linux, Firmware. Rồi tôi chọn Arduino Uno. Chọn lại cái cổng COM5. Nạp code cho nó. Rồi xong ha, tôi sẽ cho nó chạy. Rồi bây giờ các bạn quan sát nè, thì tôi sẽ nhấn cái nút on ở trên cái module, cái test board ha, thì các bạn sẽ thấy cái đèn led ở trên lab view nó sẽ sáng lên. Đó, các bạn thấy ha. Rồi tôi nhấn nút nha. Rồi ha, tôi buông ra nè. Tôi nhấn nút nè. Buông ra. Nhấn nút. Rồi, như vậy là tôi đã hoàn thành cái mạch này ha. Thì bây giờ tôi sẽ tiếp tục nối cái phần cứng điều khiển ngõ ra của Arduino cho cái relay sáng ha. Rồi, thì để làm như vậy thì tôi sẽ lập trình lại thêm. Rồi bây giờ để điều khiển ngõ ra thì tôi sẽ lấy cái module trong cái Arduino, trong cái Macro Hub là Bright ha. Digital Bright. Rồi tôi sẽ lấy cái ngõ này ra ha. Và tôi sẽ kết nối cái này lại. Rồi tôi kết lại. Rồi có hai cái tôi còn quan tâm đó là DO. DO thì tôi sẽ chọn cái cổng ngõ ra của tôi trên cái mạch. Tôi sẽ chọn cổng số 2 ha. Cổng số 2. Nghĩa là trên cái module đó tôi sẽ lấy nguồn 5V và GND để đưa vào cung cấp cho cái module. Và cái chân số 2 của Arduino sẽ kích cho một cái ngõ vào của bộ relay làm cho tác động ha. Thì tôi sẽ lấy chân số 2. Tôi sẽ DO thì tôi sẽ chọn là chân số 2. Rồi, như vậy tiếp tục là cái giá trị đưa vào cho cái ngõ ra là bao nhiêu. Thì khi tôi nhấn cái nút vào thì sẽ đưa cái tín hiệu này đồng thời đưa ra xuất ra ngõ ra luôn. Tôi nói vào đây ha. Như vậy thì tôi sẽ tác động nút nhấn vào và đưa cái xung mức 1 vào cho cái đèn sáng, đồng thời là cái xung mức 1 sẽ kích cái mức 1 này đưa ra cái ngõ số 2 ha. Thì các bạn quan sát lại cái phần cứng của Arduino ha. Bạn quan sát ha. Đó, đây là phần cứng của nó nha. Rồi bây giờ tôi sẽ đấu dây và tôi sẽ nạp code lại cho nó.
Rồi các bạn, sau khi tôi đã đấu nối phần cứng cho Arduino, bổ sung thêm cái phần ngõ ra ha, ngõ ra này, thì bây giờ tôi sẽ nạp chương trình vào cho Arduino và tôi sẽ tiến hành nhấn nút để xem trên đèn LED trên HMI và Arduino cái module relay ở ngoài nó có tác động hay không ha. Tiếp tục tôi vào tool Microsoft Linux Firmware Wirechart và tôi sẽ nạp code vào cho Arduino của Uno ở cái cổng COM số 5. Nạp số. Rồi các bạn quan sát đèn nó chớp ha, khi mà mình nạp code sẽ chớp. Rồi ok. Bây giờ tôi sẽ tiếp tục nhấn run. Rồi, bây giờ các bạn quan sát tôi sẽ nhấn nút ở trên cái module testboard ha. Các bạn quan sát ha. Thì bây giờ tôi đang nhấn nút đang giữ nút thì cái đèn ở trên HMI sáng và cái relay nó đang on ha. Đang on ha. Đó, các bạn thấy cái đèn LED nè. Nhấn nút. Rồi, như vậy là tôi đã hoàn thành cái bài tập hướng dẫn cho các bạn đọc tín hiệu ngõ vào Digital Input của Arduino trên phần mềm LabVIEW ha. Thì tôi hy vọng bài này sẽ giúp cho các bạn tìm hiểu về LabVIEW cơ bản và mời các bạn tiếp tục xem các bài tập tiếp theo của chúng tôi ha. Xin chào các bạn.